Bạn cùng phòng luôn thích tìm tôi để nhẹ nhàng xua tan. Ban đầu chỉ là những cái chạm khẽ thôi, rồi anh ấy bảo áp lực lớn, cần phải dịu dàng đi sâu hơn. Anh ấy thường quan tâm chăm sóc tôi chịu thiệt chút cũng chẳng sao. Thậm chí có lần tôi còn chủ động hỏi anh ấy có muốn không. Cho đến khi anh ấy căng thẳng đến mức gần như sụp đổ. Nửa đêm, anh ấy chạm vào giường tôi xuống, khiến tôi chẳng thể nhúc nhích. Tôi có thể đi sâu hơn chút nữa không? Sao thế? Tối qua, về muộn, người đầy mùi rượu, Tạ Phong vẫn tỉnh, giờ lại dậy muộn mất rồi. Tôi ngáp dài, lười nhác đánh răng. Anh ở một đôi tay rắn chắc siết chặt eo tôi. Tạ Phong mê mẩn nhìn môi tôi, như thể men rượu vẫn chưa tan. Nhưng tôi vừa nhổ nước súc miệng xong, còn chưa kịp đứng thẳng, đã bị Tạ Phong dồn vào góc, cắn mạnh. Tôi kiên nhẫn vỗ lưng anh ấy, cố gắng dỗ dành anh ấy bình tĩnh lại. Tối qua anh ấy uống rượu với khách hàng, giận dữ cả đêm. Tôi không trốn đâu. Thế là tôi bị anh ấy ôm chặt, hôn suốt nửa tiếng đồng hồ. Cho đến khi bạn cùng lớp gọi tôi, bảo tôi mau về trường họp nhóm. Thấy sắp nổi giận, anh ấy mới lưu luyến buông tôi ra. Tạ Phong liếm môi, như thể vẫn còn lưu luyến. Anh ấy lấy chìa khóa xe. Tôi để bữa sáng trên ghế cho cậu. Chắc vẫn còn nóng. Thích thì ăn, không thì thôi. Tạ Phong giúp tôi thắt dây an toàn, chỉ vào túi đồ phồng to ở ghế sau. Tôi không khỏi thầm cảm thán, Tạ công tử đúng là ví tiền dùng. Không chỉ đẹp trai, còn là thiếu gia giàu có. Mấy thứ này đủ cho tôi ăn 3 ngày, coi như tiết kiệm tiền cơm. Anh ấy dường như đoán được tôi nghĩ gì. Đừng lúc nào cũng nghĩ tiết kiệm tiền, ăn chút đồ bổ dưỡng đi. Chiều tôi gửi cậu một việc làm thêm, 1 tuần đủ trả nợ học kỳ. Đừng tự làm khổ mình. Tôi nhìn anh ấy, mắt hoe đỏ. Từ khi vô tình thành bạn cùng phòng với anh ấy luôn chăm sóc tôi chu đáo. Không thì giới thiệu việc làm thêm, dù tôi đi du lịch. Bất kể tôi gặp khó khăn gì, chỉ cần nói, anh ấy luôn sẵn lòng lắng nghe, cùng tôi tìm cách giải quyết. Cậu có áp lực gì không? Nếu không, hôn tôi thêm 2 cái nữa đi. Tạ Phong cái gì cũng tốt, chỉ hơi lập dị chút, thích dùng người thân để xả xì chết. Lúc đầu anh ấy ngại ngùng nói với tôi, sau đó 3 ngày 2 lần tìm tôi hôn, mỗi lần hôn càng sâu hơn. Lúc này, chờ đèn đỏ, Tạ Phong nghiêng đầu, liếc nhìn tôi, sắp đến trường rồi, cậu họp nhóm trước đi, tối nay tôi có tiệc, về rồi nói tiếp. Tôi bước vào phòng họp, mặt rạng rỡ. 1 giây trước khi thầy đến, tôi đã ngồi xuống. May mà Tạ Phong lái xe đưa tôi, nhanh hơn nửa tiếng so với lúc tôi đi xe buýt. Nếu không, trễ giờ, chắc bị thầy mắng xối xả, đầu ướt sũng mưa. Sao môi cậu cả tháng vẫn sưng thế? Hãy đi bệnh viện khám đi. Viêm môi thế này nặng quá rồi, phải không? Tôi thấy ổn mà. Mua ít thuốc mỡ bôi là được. Lần sau phải dặn Tạ Phong trước. Cậu ơi, đủ rồi, đừng cắn nữa. Cắn nữa, tôi không biết biện lý do gì với người ta nữa. Thầy hỏi tiến độ luận văn. May mà tôi đã chuẩn bị sẵn. Thầy liếc qua 2 lần. Tôi rất hài lòng với bài của Linio. Tình cờ có hội thảo học thuật ở RCT. Các em rảnh thì tham gia đi. Có hỗ trợ chi phí đi lại. Vậy tôi phải xin phép Tạ Phong. Giờ anh ấy không hôn tôi 1 ngày, chẳng thể ngủ ngon vì áp lực. Hy vọng anh ấy cầm cự được đến khi tôi nhắn tin cho Tạ Phong. Tuần sau tôi đi hội thảo học thuật ở thành phố B. Cậu ổn chứ? Giọng điệu của tôi như thể Tạ Phong không có tôi là không xong. Tôi có ổn nổi không? Tôi chỉ là chân sai vặt. Sinh viên tốt nghiệp cũng chỉ tôi điền thêm thôi. Còn Tạ Phong là học sinh xuất sắc, chuyên nghiệp, nhà có mỏ vàng, không chỉ học giỏi, còn tự khởi nghiệp, mở công ty riêng, mới 3 tháng thôi, lợi nhuận đã hơn triệu, chẳng tệ chút nào. Tôi bắt chéo chân, tự dưng thấy vui vui là sao? Bạn cùng lớp kéo tay áo tôi, đừng mê công tử mà bỏ công việc, nhìn cậu ngã lòng, không cứu nổi đâu. Chờ tôi vài ngày, về rồi muốn cắt gì tùy cậu. Đi cùng ai thế? 2 người bạn cùng lớp và một anh tiền bối năm 2. Thầy bảo bài của anh ấy rất tốt, có thể đăng tạp chí hạng C, để tôi với anh ấy học hỏi thêm. Còn cậu, cảm nhận về tiền bối thế nào? Tiền bối thì vẫn là tiền bối thôi. Anh ấy luôn quan tâm 2 đứa tụi tôi, rất chu đáo. Bài của tôi cũng được anh ấy hướng dẫn. Anh ấy tuyệt vời, hướng dẫn tận tình. Thầy bảo tôi học hỏi anh ấy nhiều hơn, cố gắng giành giải quốc gia trước khi ra trường. Cậu biết đấy, giải quốc gia có thưởng 20. Tôi phấn khích lắm. Phía sau cứ lải nhải, khen tiền bối cả đống lời. Chắc tôi hơi khó chịu. Lần này về nhà, Tạ Phong chẳng thèm nói chuyện với tôi. 2 ngày nay anh ấy lạnh lùng với tôi hẳn. Tôi đi, anh ấy cũng chẳng tiện. Đành tự mình lùi thủi ra ga tàu cao tốc. Kinh phí nhóm hạn chế. Thầy và bạn cùng lớp ở một phòng. Tôi với tiền bối chung phòng. Tiền bối nhiệt tình lắm. Nhìn tôi vác đồ, đề nghị giúp tôi xách vali. Chia đôi. Tạ Phong bất thình lình xuất hiện. Sao anh lại ở đây? Đi ngang qua thôi. Tôi muốn vào nhà vệ sinh. Tôi về phòng trước đây. Mấy người nói chuyện đi. Tạ Phong sải bước đi vài bước, quay lại đối diện tôi. Sau lưng tôi là bức tường, chẳng thể lùi được. Đành kéo góc áo anh ấy, thì thầm, hành lang đông người lắm, anh đặt phòng rồi đúng không? Hay về phòng anh đi. Anh ấy lấy ngón cái khẽ lau cầm tôi, chẳng nói gì, như thể không quan tâm, chẳng sợ gì cả. Chúng tôi chỉ đứng dưới ánh nắng. Rồi anh ấy mới chậm rãi gật đầu. Tôi thoáng nghe trước ghen tuông. Quả nhiên, vừa đóng cửa phòng, Tạ Phong như sói đói, không chờ nổi, lao vào hôn tôi, hít mạnh một hơi. Lần này áp lực của anh ấy lớn thật, hôn cả tiếng vẫn không nguôi. Tôi lấy điện thoại soi, đúng là sưng rồi, lại sưng nữa. Lần này chẳng giải thích nổi với người ta, không nói được đâu. Tôi quay lại. Lần trước rõ ràng bảo không cắn nữa, anh ấy nói mà không giữ lời, đáng ghét thật. Thấy tôi vội bỏ đi, anh ấy lại kéo tôi vào lòng, xoa đầu tôi và cười. Có gì mà vui thế? Sao anh lại khó chịu với tiền bối vậy? Anh ấy tốt mà. Tạ Phong cho tôi ở phòng tổng thống. Tôi hơi bực, đây là sen thường giường đôi của nhóm tôi à? Cứ để tôi yên, tôi muốn bóp chết cả thế giới. Anh ấy chẳng giữ nổi tôi, rồi dúi vào tay tôi một tấm thẻ phòng. Hóa ra anh ấy tính toán cả rồi. Tiền bối ngáy như heo nái, âm thanh rung cả đất trời. Thế là nửa đêm tôi chán nản gõ cửa anh ấy, gõ mãi chẳng ai mở, đành tự quẹt thẻ vào.
Hóa ra Tạ Phong đang tắm, thảo nào chẳng nghe tiếng gõ cửa. Tôi lăn lộn trên giường chờ anh ấy, hơi hồi hộp. Còn uống một cốc nước to, rồi mới nhận ra muộn màng. Tạ Phong, ở đây chỉ có một giường thôi, hay tối nay tôi ngủ sofa vậy? Nhưng mai tôi phải lên sân khấu phát biểu, ngủ sofa chắc chẳng ngon giấc đâu. Tinh thần sẽ sa sút. Còn chưa tự thuyết phục xong, Tạ Phong cuốn khăn tắm ngắn bước ra, lau tóc, đi tới, nước nhỏ từ tóc xuống, chảy qua cơ bụng anh ấy, trượt thẳng xuống, đến chỗ bí mật kia. Tôi bất giác nuốt nước miếng, cố ép mình không nhìn. Anh ấy đến giúp tôi sấy tóc. Đầu óc tôi vẫn mông lung, chân vô thức bước tới trước. Tôi nắm tay anh ấy, máy sấy tóc, xoa tóc anh ấy trong lúc sấy khô. Chẳng biết anh ấy dùng dầu gội gì, mùi hương làm tôi bối rối. Vô tình chạm vào vai anh ấy vài lần, cứ như bị điện giật. Khăn tắm của Tạ Phong lỏng dần, như sắp tuột ra đến nơi. Tôi đành lên tiếng. Sấy xong rồi. Anh ơi, tôi xong việc, tối nay tôi ngủ sofa vậy. Chân tôi cứng đờ, vội chạy. Anh ấy đột ngột đứng dậy, nắm tay tôi, nhanh như chớp. Ngủ sofa gì chứ, giường này không đủ rộng sao?